Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC. Truyền thông phương Tây mới đây đặt ra câu hỏi hiểm hóc khiến Trung Quốc nóng mặt rằng tại sao tàu chiến Nga-Trung thản nhiên đi qua eo biển ở Nhật Bản nhưng Bắc Kinh lại nhảy dựng lên khi Mỹ hiện diện ở eo biển Đài Loan. Hãy cùng xem ông lớn châu Á đã hóa nhiễm xù gai nhọn để bao biện cho mình như thế nào. Trong khi đó, giới chuyên gia nhận định Đài Loan ngày càng được lòng quốc tế nhờ mềm dẻo, chiến binh sói Trung Quốc đang tự cắn mình. Vậy Đài Bắc đã dùng chiêu lạc mềm buộc chặt điều nghệ như thế nào và Bắc Kinh đã tự phá vỡ hình ảnh của mình ra sao? Hãy tìm hiểu trong bản tin ngày hôm nay. Trung Quốc tiếp tục lộ rõ vẻ hung hăng hiếu chiến khi tiếp tục điều tàu xâm phạm lãnh hải Nhật Bản, quyết đánh dấu chủ quyền ở quần đảo tranh chấp. Khảo sát mới đây cho thấy người Trung Quốc đang ngày càng ghét Nhật Bản. Ở một diễn biến khác, Triều Tiên vừa thử tên lửa đạn đạo tích hợp đa công nghệ, giới chuyên gia lo sốt vó vì chúng ngày càng khó đánh chặn hơn. Trong khi đó, Nga quyết ăn miếng trả miếng khi NATO tăng tần suất điều chiến cơ áp sát biên giới. Moscow, Washington đang nồng ẩm hơn, tổng thống hai nước có thể hội đàm vào cuối năm nay. Nga, Trung Quốc cùng các quốc gia vùng Trung Nam Á đã ngầm gật đầu công nhận chính quyền Taliban, thực hư ra sao? Nga ban hành các lệnh hạn chế mới khi số ca tử vong tăng cao kỷ lục. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Hôm 20 tháng 10, tờ Thời báo Hoàn Cầu, cơ quan mang giọng điệu diều hâu của Trung Quốc, đã đưa ra một bài xã luận chỉ trích gay gắt việc tàu chiến Mỹ hiện diện ở eo biển Đài Loan, chẳng khác nào đang diễn vai một gã hề, và tố truyền thông phương Tây đang ngày càng sa đọa khi dung túng cho sai lầm của chính quyền Mỹ. Cụ thể, trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm 19 tháng 10, truyền thông phương Tây đã đặt ra một câu hỏi khá hiểm hóc rằng việc các tàu chiến của Trung Quốc và Nga đi qua eo biển Tsugaru giữa hai hòn đảo của Nhật Bản vào hôm 18 tháng 10 vừa qua có gì khác biệt với việc các tàu chiến nước ngoài đi qua eo biển Đài Loan. Truyền thông Trung Quốc đã cho rằng đây là câu hỏi ngớ ngẩn. Cụ thể, bài viết của tờ Thời báo Hoàn Cầu phê phán các chính trị gia và các nhà lãnh đạo quân sự Mỹ thường đưa ra những lập luận khập khiễng phi logic, và các phóng viên nước này cũng vờ nhìn gà hóa quốc để đổi trắng thay đen. Điều này có thể thấy rõ qua việc so sánh eo biển Tsugaru và eo biển Đài Loan, trong khi vốn dĩ đây là hai tình huống hoàn toàn khác nhau. Phía Trung Quốc không ngần ngại gọi đây là sự sa đọa của báo giới Washington. Cơ quan ngôn luận Bắc Kinh khẳng định tình hình ở eo biển Tsugaru hiển nhiên khác với tình hình ở eo biển Đài Loan và đưa ra những lập luận rành mạch. Phía Trung Quốc cho rằng eo biển Tsugaru nằm giữa Honshu và Hokkaido của Nhật Bản, rộng từ 24 đến 40 km. Để tạo điều kiện cho tàu chiến Mỹ qua lại, Nhật Bản đã có những biện pháp đặc biệt cắt giảm vùng lãnh hải của mình từ 12 hải lý xuống còn 3 hải lý. Phần giữa của eo biển được mở ra như vùng biển quốc tế, tàu bè và tàu chiến của các quốc gia khác có quyền đi qua thoải mái mà không bị bắt bớ. Phần giữa eo biển Đài Loan cũng là một tuyến đường thủy quốc tế, tất cả tàu và tàu chiến của các quốc gia đều có thể qua lại thoải mái. Tuy nhiên, điểm khác biệt đáng kể là tình hình ở eo biển Tsugaru rất ổn định, không có bất kỳ tranh chấp hoặc bất kỳ mối nguy hiểm tiềm ẩn nào do không xảy ra tình trạng đối đầu giữa hai bờ eo biển. Trong khi eo biển Đài Loan là một trong những khu vực căng thẳng về chính trị và quân sự nhất trên thế giới hiện nay, với cuộc đấu tranh gay gắt đòi ly khai và chống ly khai. Truyền thông Trung Quốc khẳng định chắc nịch rằng các tàu chiến của Trung Quốc và Nga hoàn toàn tuân thủ quy định của luật pháp quốc tế về một lối đi tự do, rộng mở khi đi qua eo biển Tsugaru. Mặc dù cả Trung Quốc và Nga đều có tranh chấp lãnh thổ với Nhật Bản, nhưng eo biển Tsugaru nằm cách xa hai khu vực tranh chấp là quần đảo Điếu Ngư và Nam Kuril, Nhật Bản gọi là lãnh thổ phía Bắc. Các tàu chiến của Trung Quốc và Nga thể hiện thái độ ôn hòa khi đi qua eo biển Tsugaru, không nhắm vào các lãnh thổ tranh chấp. Trong khi đó, Thời báo Hoàn Cầu tố Mỹ không có tinh thần thiện chí như Nga-Trung, cáo buộc mục đích của tàu chiến Washington và các đồng minh khi thực hiện hải trình qua eo biển Đài Loan là nhằm giễu võ dương oai với Trung Quốc đại lục và khích tướng Đài Loan, mưu đồ thổi bùng căng thẳng trong khu vực. Tờ báo lập luận thêm rằng, việc tàu Mỹ thường xuyên qua eo biển Đài Loan cũng làm gia tăng sự thù địch lẫn nhau giữa quân đội Mỹ và quân giải phóng nhân dân Trung Quốc. Những tính toán sai lầm của Washington đang làm tổn hại nghiêm trọng quan hệ song phương giữa hai nước. Truyền thông Trung Quốc cho rằng báo giới phương Tây đang nỗ lực hợp pháp hóa các hoạt động khiêu khích của tàu chiến Mỹ ở eo biển Đài Loan bằng cách thổi phồng việc tàu chiến Trung Quốc và Nga đi qua eo biển Tsugaru của Nhật Bản. Tuy nhiên, cộng đồng quốc tế sẽ không dễ bị phỉnh lừa như thế.
Phía Bắc Kinh nhấn mạnh thế giới có đủ sự sáng suốt để phân biệt được rõ trắng đen, đâu là hành động tuyệt đối tôn trọng luật pháp quốc tế và đâu là sự phô trương vũ lực và bá quyền nhân danh tự do hàng hải. Sau cùng, truyền thông Trung Quốc nhấn mạnh rằng thống nhất Trung Hoa chỉ là chuyện sớm muộn, định nghĩa về một Trung Quốc đã được hình thành từ trong lịch sử. Đảng cầm quyền Đài Loan không thể phủ nhận điều đó, Washington không thể đánh tráo chân lý. Phía Trung Quốc tuyên bố cuộc đấu tranh ở eo biển Đài Loan có thể cao trào, nhưng vốn dĩ kết cục của nó đã được lịch sử định đoạt từ lâu. Việc Hoa Kỳ liên tục hiện diện ở eo biển Đài Loan chẳng khác nào đang đóng vai một gã hề trong bộ phim lịch sử này. Trong khi đó, giới chuyên gia cho rằng tuy Đài Loan không thể sánh với sức mạnh kinh tế và quân sự của Trung Quốc, nhưng về mặt ngoại giao, hòn đảo đang đạt được những bước tiến lớn vượt mặt Bắc Kinh. Quốc gia đang tự phá vỡ hình ảnh của mình với những lời nói và hành động hiếu chiến. Từ năm 1989, Trung Quốc đã lên kế hoạch cẩn thận từng bước xây dựng hình ảnh thiện chí và nhận được sự tôn trọng từ quốc tế. Tuy nhiên, mọi nỗ lực của Bắc Kinh đang dần phai nhòa. Giờ đây, các quốc gia dân chủ cảm thấy e dè hơn là quý mến trước một dàn chiến binh sói gân guốc đầy rẫy lời lẽ khiêu khích của Trung Quốc. Chưa dừng lại ở đó, Bắc Kinh còn manh động bắt giữ 2 người Canada làm con tin, bị cáo buộc vi phạm nhân quyền ở Tân Cương và Hồng Kông, liên tục bắt nạt Đài Loan. Một số giới chức Bắc Kinh đã nhận ra điều đó. Bà Phó Oánh, một cựu quan chức ngoại giao và hiện là Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Đại hội Nhân dân Trung Quốc, đã nhẹ nhàng gửi thông điệp rằng Bắc Kinh có thể cải thiện hình ảnh của mình ở nước ngoài thông qua bài viết trên tờ nhật báo nước này. Bà viết, nhìn chung, theo cách nhìn của quốc tế, câu chuyện hấp dẫn và có ảnh hưởng nhất của một quốc gia lớn là cách nước đó vượt qua khó khăn và giải quyết các vấn đề của mình. Cách nước đó cư xử với tư cách là một nước lớn có trách nhiệm, cũng như những đóng góp của nước đó cho sự ổn định và phát triển toàn cầu. Giới chuyên gia cho rằng đây được xem là một lời phê bình tinh tế của bà Phó về chiến lược ngoại giao hiếu chiến mà Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã và đang khuyến khích. Trái ngược với Trung Quốc của ông Tập, Đài Loan dưới thời nhà lãnh đạo Thái Anh Văn lại có những bước đi uyển chuyển hơn, nhẹ nhàng, êm ái nhưng vô cùng hiệu quả. Đơn cử như nước này đã tăng cường hỗ trợ thế giới chống lại đại dịch. Năm ngoái, trong khi Trung Quốc bán khẩu trang cho các nước khác và nhiều lô hàng trong số đó bị lỗi, thì Đài Loan đã tăng cường sản xuất và tặng hàng triệu khẩu trang cho các quốc gia trên thế giới. Phó giáo sư nghiên cứu truyền thông tại Đại học Northampton, Sydney, New York nhận xét, thành công của Đài Loan trong việc chống lại Covid-19 và sự nhiệt thành giúp đỡ các quốc gia khác bằng cách tặng khẩu trang và thiết bị y tế đã giúp hòn đảo nhận được thiện cảm từ quốc tế. Vị chuyên gia cho biết, điểm cộng khác cho Đài Loan là hòn đảo đang là nhà sản xuất vi mạch hàng đầu toàn cầu, trong khi thế giới đang thiếu hụt nghiêm trọng nguồn nguyên liệu này để duy trì dây chuyền sản xuất thiết bị điện tử. Sự hào phóng của Đài Loan từ việc tặng khẩu trang đã được đền đáp trong năm nay, khi các nước nhận viện trợ như Nhật Bản và Hoa Kỳ đã chuyển hàng triệu liều vaccine ngừa Covid-19 cho Đài Loan. Các nước châu Âu gồm Ba Lan, Litva và Slovakia nhận được khẩu trang của Đài Loan vào năm ngoái, cũng đã tặng vaccine cho hòn đảo. Trong một bài phát biểu vào ngày 10 tháng 10, bà Thái gọi sự hỗ trợ lẫn nhau của các nền dân chủ này như một chu kỳ đạo đức mà Đài Loan sẽ tiếp tục và mở rộng. Liên minh châu Âu EU cũng đang xây dựng mối quan hệ nồng ấm với Đài Loan và thể hiện sự ủng hộ lớn đối với hòn đảo này. Yusuya Anna Ferresi, cựu cố vấn chính trị tại Nghị viện châu Âu cho biết, trong 2 thập kỷ qua, châu Âu đã giữ một khoảng cách nhất định với Đài Loan khi quan hệ kinh tế và chính trị với Trung Quốc ngày càng sâu sắc. Tuy nhiên, điều này đang dần thay đổi. Các nước thành viên EU đang nhìn nhận Đài Loan với vị trí mà hòn đảo xứng đáng như một nền dân chủ vững mạnh đối lập với Trung Quốc độc tài, gây ra những mối đe dọa ngày càng tăng đối với sự thống nhất của châu Âu. EU đã nhìn thấu, trong đại dịch, Trung Quốc áp dụng cách tiếp cận độc tài, bí mật và thù địch, trong khi Đài Loan thể hiện tinh thần dân chủ, minh bạch và hào phóng. Sự thân thiện ngày càng tăng mà châu Âu dành cho Đài Loan tỷ lệ thuận với sự cảnh giác đối với Trung Quốc. Ấn Độ, quốc gia nhận được khẩu trang từ Đài Loan cũng đang dần xích lại gần với hòn đảo. Hiện Đài Bắc đang có mối quan hệ tốt với Mỹ, Nhật, vừa qua là Úc và bây giờ là Ấn Độ. Rõ ràng là âm mưu cô lập Đài Loan khỏi thế giới của Trung Quốc đang dần bị phá vỡ. Sự khiêu khích của Trung Quốc lộ rõ như ban ngày, nhất là tại khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Hôm 20 tháng 10, 4 tàu Trung Quốc đã tiếp tục tiến vào lãnh hải Nhật Bản thuộc khu vực ngoài khơi quần đảo tranh chấp Senkaku, Điếu Ngư ở biển Hoa Đông. Các quan chức cảnh sát biển Nhật Bản cho biết các tàu này lần lượt đi vào vùng biển gần các đảo Minami Yokima và Usuriyama vào khoảng 10 giờ sáng và hiện diện trong lãnh hải Nhật trong khoảng 2 giờ, trước khi rời đi vào khoảng giữa trưa. Sau đó, 4 tàu di chuyển sang vùng tiếp giáp lãnh hải Nhật Bản. 2 trong số các con tàu di chuyển về phía đông nam, cách đảo Kubashima khoảng 26 km.
trong khi vị trí của hai chiếc còn lại cách Minamikojima từ 24 đến 25 km về phía nam. Lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật đã cảnh báo các tàu Trung Quốc không được tái xâm nhập lãnh hải của nước này. Đây là lần thứ 30 trong năm nay, tàu chính phủ Trung Quốc bị phát hiện đi vào lãnh hải Nhật Bản, lần gần đây nhất là vào ngày 19 tháng 9. Hiện Trung Quốc và Nhật Bản đang cùng tuyên bố chủ quyền tại quần đảo Senkaku theo cách gọi của Nhật Bản và Trung Quốc gọi là Điểu Ngư. Chính phủ Tokyo khẳng định đây là một phần lãnh thổ vốn có của lãnh thổ Nhật Bản. Một cuộc thăm dò dư luận do các tổ chức Nhật Bản và Trung Quốc thực hiện gần đây cho thấy ấn tượng của người Trung Quốc về Nhật Bản đang xấu đi nhanh chóng. Cơ quan nghiên cứu Genron NPO của Nhật và Tập đoàn Xuất bản Quốc tế Trung Quốc đã tổ chức cuộc khảo sát thường niên với 2.547 người tại Nhật Bản và Trung Quốc từ tháng 8 đến tháng 9. Trong số những người Trung Quốc được hỏi, có 66,1% cho biết họ có ấn tượng không tốt với người Nhật Bản, còn số này tăng 13,2 điểm phần trăm so với năm ngoái. Kết quả này cho thấy sự thiện cảm mà người dân Trung Quốc dành cho Nhật đã sụt giảm nghiêm trọng. Lần thấp nhất là vào năm 2013, một năm sau khi chính phủ Tokyo mua lại quần đảo Senkaku Điểu Ngư ở biển Hoa Đông từ một chủ sở hữu tư nhân Nhật Bản. Trong khi đó, có đến 90,9% số người Nhật Bản tham gia khảo sát cho biết họ có ấn tượng không tốt về Trung Quốc. Đây là mức gần như tương đương với năm ngoái. Khi được yêu cầu đánh giá về mối quan hệ giữa Tokyo và Bắc Kinh, có 42,6% người Trung Quốc tham gia khảo sát cho rằng hai nước đang không mấy hòa thuận với nhau. Đây là con số cao nhất trong 5 năm qua. Trong khi đó, 54,6% người Nhật cũng nhận xét quan hệ Nhật-Trung không thực sự nồng ấm, mức này tương đương với năm ngoái. Tổ chức Genron NPO cho biết tình cảm của người Trung Quốc đối với Nhật đang giảm đi đáng kể, có thể do đại dịch vì nhiều du khách Trung Quốc không thể du lịch và tìm hiểu Nhật Bản. Cơ quan này cho rằng hai quốc gia nên tăng cường trao đổi văn hóa, thúc đẩy du lịch và nhiều phương pháp khác để cải thiện ấn tượng của người dân hai nước về nhau. Trong khi đó, giới chức Nhật Bản đang lo ngại trước mối đe dọa tiềm tàng từ hệ thống tên lửa của Triều Tiên. Hôm 20 tháng 10, hãng thông tấn Bình Nhưỡng KCNA cho biết nước này đã thực hiện thành công một vụ phóng tên lửa đạn đạo SLBM từ tàu ngầm. Truyền thông nước này cho biết vụ thử tên lửa mới nhất đã đánh dấu một bước phát triển thần tốc trong việc chế tạo một thế hệ tên lửa có tầm bắn xa hơn và chính xác hơn, bằng việc tích hợp rất nhiều công nghệ dẫn đường và điều khiển tiên tiến nhất. Trong bài diễn văn chúc mừng vụ phóng, nhà lãnh đạo Kim Jong-un cho biết nền công nghiệp quốc phòng của Bình Nhưỡng đã đạt đến một tầm cao mới và điều đó sẽ khiến các kẻ thù phải e sợ. Triều Tiên từng thực hiện một vụ thử SLBM vào tháng 10 năm 2019 tại một vùng biển ngoài khơi phía đông thành phố Wonsan. Các quan chức Mỹ và Hàn Quốc nhận định rằng SLBM khi ấy là loại Buskul-Song 3 và vụ phóng được thực hiện từ một bệ phóng nối ngoài khơi. Trao đổi với báo giới, nhà phân tích quân sự Koizumi Yu thuộc Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Công nghệ tiên tiến tại Đại học Tokyo cho biết, SLBM dường như là một phiên bản mini của Buskul-Song 3 và vì vậy việc đánh chặn trở nên khó khăn hơn. Chưa hết, quỹ đạo bay của SLBM lần này cũng khá phức tạp, có khả năng né tránh các radar mặt đất và tàu chiến, nên việc khóa chết và đánh chặn là một thách thức không hề nhỏ cho Mỹ và các đồng minh. Hàn Quốc, Nhật Bản và một phần lãnh thổ Mỹ đều nằm trong tầm bắn của các tên lửa Triều Tiên, nên vụ thử lần này đặc biệt gây lo ngại cho các nhà lãnh đạo nói trên. Ông Koizumi cho rằng Tokyo, Seoul và Washington cần thảo luận cách đối phó với các mối đe dọa ngày càng tăng từ Bình Nhưỡng. Nhất là mới đây, nhà lãnh đạo Kim Jong-un đã công bố kế hoạch 5 năm của Triều Tiên, trong đó nhấn mạnh việc phải đẩy mạnh nghiên cứu và sản xuất hàng loạt các loại vũ khí tối tân, bao gồm SLBM và vũ khí hạt nhân. Chuyển sang căng thẳng giữa Nga và các nước phương Tây, hôm 22 tháng 10, tại cuộc họp Hội đồng chung của Nga và Belarus, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết, so với năm ngoái, Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã gia tăng gần 1/3 số chuyến bay do thám và chiến thuật ở gần biên giới nước này. Tần suất các chuyến trinh sát của không quân NATO tại các khu vực giáp ranh với Liên bang Nga đã tăng 30%. Cường độ hoạt động và huấn luyện chiến đấu dưới sự bảo trợ của liên minh này vẫn ở mức cao, ông nói. Ông viện dẫn đã có hơn 30 cuộc tập trận dựa trên kịch bản đối đầu vũ trang với Nga đã được NATO tổ chức hàng năm tại khu vực gần biên giới phía Tây của Liên minh. Georgia, Ukraine, Thụy Điển và Phần Lan thường xuyên góp mặt trong các cuộc tập trận này. Vị Bộ trưởng cho rằng các mối đe dọa quân sự kết hợp với sức ép chính trị và kinh tế từ các nước phương Tây buộc Nga và Belarus phải thực hiện các biện pháp tương hỗ, và một trong số đó là đề ra học thuyết quân sự mới.
Trong bối cảnh hiện tại, Nga và Belarus buộc phải thực hiện các biện pháp có đi có lại với NATO. Học thuyết quân sự mới của Liên minh hai nước đang được soạn thảo để sớm được thông qua tại cuộc họp tiếp theo, ông Shoigu nói. Ông lưu ý rằng Bộ Quốc phòng của đôi bên đã chuyển sang lập kế hoạch hợp tác quân sự song phương dựa trên chương trình đối tác chiến lược kéo dài 5 năm, trong đó quy mô huấn luyện quân đội sẽ ngày càng mở rộng. Vào tháng 9, hai nước đã tiến hành các cuộc tập trận chiến lược chung Sabat 2021. Chúng tôi sẽ tiếp tục thực hiện các kế hoạch trong khuôn khổ Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể CSTO. Lực lượng phản ứng nhanh của CSTO hiện đang tiến hành các cuộc diễn tập chung Interregnum 2021 tại Tajikistan. Trong tháng 9, lần đầu tiên các quân nhân Belarus đã tham gia cuộc tập trận chống phân tử cực đoan mang tên Sứ mệnh Hòa bình 2021 của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO, ông viện dẫn. Trong khi đó, mối quan hệ Nga-Mỹ đang có nhiều tín hiệu tích cực. Hôm 20 tháng 10, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Hoa Kỳ Joe Biden sẽ có cuộc gặp vào cuối năm nay, nhưng không cho biết rõ hình thức tổ chức buổi thảo luận là gì. Phát biểu trước báo giới, ông Peskov cho biết trợ lý Tổng thống Nga Yuri Usakov và Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ phụ trách các vấn đề chính trị Victoria Nuland đã có buổi thảo luận trên tinh thần cởi mở và tôn trọng. Nội dung cuộc trao đổi không được tiết lộ, nhưng ông cho biết hai bên đã đồng thuận với nhau về một số vấn đề. Cũng tại phiên họp toàn thể của tuần lễ năng lượng Nga vào ngày 14 tháng 10, ông Putin cũng đã xác nhận với các quan chức Điện Kremlin và bà Nuland về việc tổ chức cuộc gặp với ông Joe Biden vào cuối năm nay. Trước đó, hai nhà lãnh đạo cũng đã có mặt vào ngày 16 tháng 6 trong khuôn khổ Hội nghị Thượng đỉnh Geneva. Đây là cuộc gặp đầu tiên của hai tổng thống kể từ khi ông Biden lên nắm quyền vào tháng 1 năm 2021 và cũng là cuộc chạm trán đầu tiên giữa hai quốc gia kể từ năm 2018, thời điểm mối quan hệ Nga-Mỹ trở nên u ám. Trong cuộc gặp đó, Moscow và Washington đã thống nhất với nhau các quy tắc ứng xử trong một số vấn đề quốc tế, bao gồm đối phó với chiến tranh mạng, chống biến đổi khí hậu và ổn định an ninh toàn cầu. Hôm thứ Tư ngày 20 tháng 10, truyền thông Afghanistan đưa tin các nhà cầm quyền Taliban đã giành được sự ủng hộ từ ít nhất 10 quốc gia trong khu vực bên lề các cuộc đàm phán do Nga tổ chức ở Moscow để bàn về việc tái thiết Afghanistan thời hậu chiến và ổn định tình hình an ninh, kinh tế, chính trị trong nước, trong bối cảnh quốc gia Nam Á này đứng trước viễn cảnh sụp đổ do suy thoái kinh tế và khủng hoảng nhân đạo. Nga, Trung Quốc, Pakistan, Ấn Độ, Iran cùng 5 quốc gia vùng Trung Á thuộc Liên Xô trước đây đã đồng thuận đề xuất Liên Hợp Quốc tổ chức nhóm họp toàn thể Hội đồng nhằm kêu gọi sự hỗ trợ từ các quốc gia thành viên cũng như các tổ chức quốc tế. Điều đáng nói là hội nghị nói trên cũng đã quy trách nhiệm cho Mỹ và các đồng minh về những lầm than mà người dân Afghanistan đang phải gánh chịu, và kêu gọi Mỹ phải có trách nhiệm hơn nữa trong việc giải quyết hậu quả của cuộc chiến. Washington hiện chưa đưa ra bất cứ bình luận nào, nhưng cho biết họ có thể tham gia các vòng đàm phán khác trong tương lai. Nga hiện là quốc gia dẫn đầu trong việc kêu gọi hỗ trợ cho Kabul do lo ngại bất kỳ xung đột nào ở quốc gia Nam Á này đều có thể đe dọa đến an ninh khu vực, và Moscow sớm muộn gì cũng bị cuốn vào bất ổn do vị trí địa lý khá gần với Afghanistan. Sự trỗi dậy của Taliban sau khi Mỹ và các đồng minh triệt thoái đã làm dấy lên lo ngại về việc quay trở lại hình thức cai trị theo chủ nghĩa Hồi giáo cực đoan của họ vào những năm 1990, với hàng loạt vụ vi phạm nhân quyền nghiêm trọng như hành quyết công khai và tước bỏ quyền của phụ nữ và trẻ em. Trong bối cảnh các quốc gia thế giới, bao gồm cả Nga, từ chối công nhận chính thức chính quyền Taliban, thì cái gật đầu của 10 quốc gia tại cuộc họp lần này đã ngầm công nhận việc họ lên nắm quyền, chỉ khác về hình thức mà thôi. Việc Nga chủ động tổ chức các cuộc đàm phán là một phần trong nỗ lực tăng cường ảnh hưởng của nước này trong khu vực sau khi Mỹ rút quân, và cũng sẽ là đảm bảo an ninh cho chính Moscow. Thật vậy, bất kỳ bất ổn nào ở Afghanistan đều có thể lan đến Nga thông qua các quốc gia Liên Xô cũ, nơi các phần tử khủng bố có thể trà trộn vào dòng người di cư. Lo ngại của Moscow hoàn toàn có cơ sở khi thời gian gần đây, khu vực này chứng kiến sự gia tăng của các vụ tấn công từ tổ chức nhà nước Hồi giáo ISIS vào các nhà thờ Hồi giáo và các mục tiêu khác, khiến hàng trăm người thiệt mạng. Chuyển sang tin tức liên quan đến Covid-19, chỉ trong ngày 20 tháng 10, Nga đã ghi nhận 1.028 ca tử vong liên quan đến SARS-CoV-2 và 34.073 ca nhiễm mới. Sự gia tăng chóng mặt các trường hợp F0 buộc các nhà chức trách Nga phải áp đặt các lệnh hạn chế nghiêm ngặt hơn. Trước đó, thị trưởng Moscow đã ra quy định những người trên 60 tuổi chưa được tiêm phòng ở nhà trong 4 tháng tới.
Tôi không xem quy định mới là những hạn chế vì chúng tôi không bị trói chân ở nhà. Tôi vẫn có thể ra ngoài, vào cửa hàng. Chúng tôi có quyền này, nhưng tất nhiên điều quan trọng là phải tự bảo vệ mình. Mắc bệnh Covid-19 thật đáng sợ, nhất là ở lứa tuổi của chúng tôi. Chính phủ Nga cũng đề xuất tất cả các doanh nghiệp, cơ quan tạm đóng cửa trong một tuần để hỗ trợ công tác phòng chống dịch. Điện Kremlin đã đổ lỗi tình trạng gia tăng số ca nhiễm cho chiến dịch tiêm chủng chậm chạp của nước này. Chính phủ của chúng tôi đã áp dụng nhiều biện pháp khác nhau để phòng ngừa dịch bệnh. Tôi nghĩ là họ không quá khắt khe. Tôi vừa di chuyển bằng tàu điện ngầm đến đây, đã được tiêm phòng nên tôi không quá sợ hãi. Tuy nhiên, tôi nghĩ có đến một nửa người không được tiêm phòng và không mang khẩu trang trên chuyến đi đó. Thật khó yên tâm khi tưởng tượng đến điều này. Tiêm phòng là điều bắt buộc. Hãy để ý xem có bao nhiêu người đã qua đời mỗi ngày. Việc không tiêm phòng sẽ đưa chúng ta đến tình huống xấu đó. Hãy làm điều đúng đắn trước khi quá muộn. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.